Biến căng tuyệt thế đường môn, đang chiến đấu sinh tử, Hoắc Vũ Hạo khóc thét khi cụ tổ hơn 200 tuổi Long Tiêu Dao đòi hồi xuân để theo đuổi Đường Vũ Đồng. Đúng vậy, các bạn không nghe nhầm đâu, trong những diễn biến tiếp theo của bộ phim, Hắc Ám Thánh Long hiện nguyên hình, trâu già thích gặm cỏ non, khen Đường Vũ Đồng nức nở trước mặt chính thất. Không chỉ vậy, thanh niên hơn 200 tuổi này còn có pha thả thính đi vào lòng đất. Đánh đấm gì tầm này nữa, Long Tiêu Dao chỉ tiếc sinh nhầm thời, không thì đã hốt Đường Vũ Đồng rồi. Suốt cuộc chuyện gì đã xảy ra? Ngay bây giờ, hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút tìm hiểu nhé! Trong tập trước, Hoắc Vũ Hạo đã có một màn quậy tưng bừng tại đế quốc Nhật Nguyệt. Tuy nhiên, ngay khi định rút lui, nam chính của chúng ta lại đụng độ phải một tảng đá siêu to khổng lồ. Đó chính là Hắc Ám Thánh Long, Long Tiêu Dao, một trong hai cực hạn đấu la mạnh nhất đại lục hiện nay. Vừa chạm mặt, Long Tiêu Dao đã nhận ra người quen cũ. Ông không giấu nổi sự ngạc nhiên trước tốc độ thăng cấp kinh hoàng của Vũ Hạo. Nhìn hắn, ông trầm giọng nói: "Không ngờ lại là ngươi, nếu Tịch Thủy không nói, thật khó tin, chỉ trong vài năm ngắn ngủi, ngươi đã trưởng thành đến mức này." Ở phía đối diện, trước uy áp kinh người từ cực hạn đấu la, Hoắc Vũ Hạo cố giữ vẻ bình tĩnh, hắn điềm nhiên đáp: "Ta cũng không ngờ lại gặp ngài ở đây, xin chào, Long tiền bối." Long Tiêu Dao cười lớn: "Người đã là hồn thánh, khoảng cách đến hồn đấu la cũng không còn xa, Mục huynh thật khéo nhận đệ tử, nhưng đáng tiếc." Nghe đến đây, Hoắc Vũ Hạo bỗng cắt lời: "Xin đừng nhắc đến lão sư của ta, nếu ông ấy còn sống, nhất định sẽ cảm thấy hổ thẹn khi từng làm bạn với ngài." Không khí lập tức trở nên căng thẳng. Hoắc Vũ Hạo không ngần ngại chỉ trích Long Tiêu Dao là kẻ nối giáo cho giặc, dung túng cho Thánh Linh giáo tàn sát sinh linh. Nhưng Long Tiêu Dao lại có một góc nhìn méo mó đến đáng sợ. Ông cười khẩy nói: "Ngươi cho rằng ta hồn sư sinh ra đã là kẻ ác sao? Hầu hết bọn họ đều là những kẻ đáng thương, bị người đời ruồng bỏ. Ta tin rằng khi đế quốc Nhật Nguyệt thống nhất đại lục, mọi thứ sẽ khác." Nghe một lời này, Hoắc Vũ Hạo chất vấn: "Chỉ vì bản thân chịu bất công mà quay sang tàn phá người khác là đúng sao? Hãy nhìn Diệp Tịch Thủy, tử thân tháp của bà ta chứa cả vạn linh hồn oan khuất, đó là điều ngài muốn thấy ư?" Long Tiêu Dao vẫn kiên định đáp: "Không cho phép ngươi phán xét Tịch Thủy, ta đã không còn đường lui, vì nàng ta nguyện làm bất cứ điều gì." Biết không thể thuyết phục được lão già si tình mù quáng này, Vũ Hạo định dùng lá bài tẩy là thú thần đế thiên để đe dọa, nhưng Long Tiêu Dao đâu phải tay mơ. Lão đã sớm phát hiện ra cái đuôi đi theo Vũ Hạo nãy giờ. Nhìn vào hư không, ông quát lớn: "Nhìn đủ chưa? Ra đi cô nương!" Từ trong góc tối, một bóng hình xinh đẹp bước ra. Cái đuôi này không ai khác chính là Đường Vũ Đồng. Thấy nàng xuất hiện ở đây, Hoắc Vũ Hạo kinh ngạc thốt lên: Sao ngươi lại ở đây?" Đường Vũ Đồng hất mặt đáp: "Tại sao ta lại không thể ở đây?" Cảm giác sắp có kịch hay, Long Tiêu Dao lớn tiếng nói: "Thật là một cô bé xinh đẹp, người nấp ở bên cạnh, từ lúc ta xuất hiện đã không ít lần muốn ra tay, chỉ là không tìm được cơ hội mà thôi. Có cô bé này ở đây, ta tin rằng lực lượng thần thú của ngươi sẽ không còn tác dụng quá lớn đâu. Đi thôi, chúng ta đổi chỗ khác, ở đây ồn ào quá." Trong nháy mắt dịch chuyển, Hoắc Vũ Hạo vẫn nghi vấn hỏi: "Sao nàng lại đến đây?" Trước mặt cực hạn đấu la, muốn thoát thân là quá khó. Đường Vũ Đồng cười tự tin lên tiếng đáp: "Lo lắng thì được bình an sao? Cùng lắm thì chiến tử, chúng ta kể vai chiến đấu cũng đâu phải lần đầu. Yên tâm, ta sẽ bảo vệ ngươi." Hoắc Vũ Hạo khẽ cười: "Nàng bảo vệ ta? E là ta bảo vệ nàng thì có. Đúng là tuổi trẻ tài cao phải không các bạn?" Đứng trước cực hạn đấu la mà hai anh chị vẫn tranh thủ phát cơm chó. Điều này khiến Long Tiêu Dao cảm thấy thú vị. Lão quyết định cho đôi trẻ một bài học về sức mạnh tuyệt đối. Ông trầm giọng quát: "Khá lắm, đến đây, hai người cùng lên đi. Đừng nghĩ đến chuyện chạy trốn, hãy dốc toàn lực mà liều mạng." Không còn cách nào khác, cuộc chiến chính thức nổ ra. Hoắc Vũ Hạo tung hết mọi con bài tẩy, tinh thần lực thực thể hóa, vận mệnh thẩm phán, rồi đến tuyệt chiêu linh hồn trùng kích. Đối diện liên hoàn kích, Long Tiêu Dao hiện ra từ bóng tối. Lão có chút bất ngờ nói: "Chỉ thiếu một chút, ta buộc phải thừa nhận, ngươi còn thiên phú hơn cả ta thời trẻ. Với cường độ tinh thần lực hiện tại của ngươi, chưa đến bát hoàn đã có thể sở hữu hồn hạch hệ tinh thần. Tương lai, một khi đạt tới cấp bậc siêu cấp đấu la, ngươi hoàn toàn có khả năng chống lại ta. Nếu có ngày ngươi trở thành cực hạn đấu la, ngươi sẽ là tồn tại ngang hàng với thần thú và tà đế. Nếu không phải ta có lĩnh vực tịch tĩnh hắc ám, các ngươi đã bỏ chạy thành công rồi. Có lẽ đó sẽ thành trò cười lớn nhất trong những năm tháng tuổi già của ta." Thất bại trong việc chạy trốn, Đường Vũ Đồng quyết định phản công. Nàng tiến lên, giải phóng 7 hồn hoàn 6 đen 1 đỏ, sau đó kích hoạt Quang Minh Long Thần Điệp, thi triển đệ tứ hồn kỹ Long Thần Phụ Thể. Ngay lập tức, một hư ảnh thất thải cự long xuất hiện. Huyết mạch này tạo ra áp lực khủng khiếp, khiến vũ hồn Hắc Ám Thánh Long của Long Tiêu Dao, vốn là thượng vị long tộc, cũng phải run rẩy sợ hãi. Long Tiêu Dao kinh hoàng thốt lên: "Long thần!" Cũng vào lúc ấy, Đường Vũ Đồng liên tiếp tung đòn, Quang Minh Long Thần Trảm chém tan màn đêm, vũ hồn chân thân Long Thần Hàng Lâm tung ra, nàng hóa thân thành rồng 7 màu, dùng long rực sát đao và Long Thần Bào Hao tấn công dữ dội. Nắm lấy cơ hội, Hoắc Vũ Hạo cùng Tuyết Đế và Băng Đế cũng liền ra tay. Dù bị áp chế huyết mạch, chênh lệch tu vi vẫn quá lớn, Long Tiêu Dao dùng Hắc Ám Chi Lực chặn đứng Đường Vũ Đồng. Sau khi thoát khỏi băng bạo thuật, Hắc Ám Thánh Long phấn khích nói: "Hai tiểu gia hỏa các ngươi quả thật cho ta rất nhiều kinh hỉ.
Thật không nghĩ tới, người tuổi trẻ bây giờ vậy mà đã có thể làm được trình độ như vậy. Quả nhiên là một đời người mới thắng người cũ a. Quay qua nhìn sâu vào thân hình xinh đẹp của Đường Vũ Đồng, Long Tiêu Dao cao hứng lên tiếng. Tiểu cô nương xinh đẹp biết bao a, nếu như ta có thể trẻ lại 200 tuổi, nó không chừng cũng sẽ trở thành người theo đuổi ngươi. Đáng tiếc, trò chơi kết thúc rồi. Hoắc Vũ Hạo lúc này chắc kiểu, alo cụ ơi, cụ hơn vợ con 200 tuổi lận đó, cụ tha cho nhà con. Mang tiếng là si tình với Diệp Tịch Thủy cả đời, thế mà thấy gái sinh huyết mạch long tộc xịn cái là cụ lại buông lời bà Ngọc ngay. Phen này mà đến tai bố vợ quyền lực Đường Tam trên thần giới thì chắc Long Tiêu Dao xác định không còn đường về hưu dưỡng già đâu nhé. Nhưng thả thính thì thả thính, đánh thì vẫn phải đánh. Với lời tuyên bố kết thúc trò chơi đầy ngạo nghễ kia, số phận của Vũ Hạo và Vũ Đồng coi như đã nằm trên thớt. Theo các bạn, ai sẽ là người cứu nguy cho họ trong tình huống ngàn cân treo sợi tóc này? Là thú thần đế thiên hay một thế lực bí ẩn nào khác? Hãy để lại bình luận dự đoán của bạn bên dưới nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.